Thở khò khè. Wheeze. Anh ấy ho và thở khò khè suốt đêm. He was coughing and wheezing all night. Thở khò khè thường nặng hơn vào ban đêm hoặc sáng sớm. Wheezing is often worse at night or early in the morning. Thở khò khè có thể là dấu hiệu của nhiễm trùng đường hô hấp. Wheezing can be a sign of a respiratory infection.